Đây là một cái bệnh nhân 30 tuổi, nam. Bệnh nhân này có một cái khớp cắn ngược răng cửa, nhưng mà class ở răng 6 thì lại là class 1. Cho nên là bệnh nhân bây giờ thì mục tiêu của bệnh nhân là muốn trả lại đưa lại độ cắn chùm và cắn chìa cho nó đúng để và cái hai nữa là để hết lộn xộn. Thế thì như chúng ta đã biết thì cái bệnh nhân này, nếu mà để bệnh nhân mà ngược cửa này mà muốn để có thể chỉnh lại thì bắt buộc là chúng ta sẽ phải nâng khớp cắn. Thì cái câu hỏi của mình muốn hỏi cô là cái bệnh nhân này thì khi nào thì nâng khớp cắn và đến khi nào thì có thể. Kế hoạch của anh là bây giờ anh nâng khớp cắn bệnh nhân lên, sau đó thì dàn phẳng hàm trên và kéo chun class 3. Bệnh nhân thì không muốn nhổ răng hàm dưới, do đó thì chúng ta có thể di được xa được cái răng hàm dưới cho bệnh nhân. Ở trên clinic check thì người ta khuyên rằng mình sẽ cắt kẽ của các cái nhóm răng cửa, nhưng mà có thể không cắt có được không? You've got to get space somehow. So just from looking at this, you're going to tell the technician, keep the anterior limit where it is because you can't afford to procline the upper incisors. So keep anterior limit, maintain upper anterior limit. You want to intrude because you want to intrude the lower incisors so that they can cross the crossbite. You don't want to just because Invisalign takes time to do that. So you want to intrude so you can cross over the bite easier. So intrude the lower incisors, obviously retract if we can. What are the ways to retract? Only distalization, IPR and class 3 elastics, or all three of them, combination. But maintain the upper because you don't want to push the upper incisors more. So we're already setting up our clean check, just looking at the setup. From the pano, it's good, we can distalize because there are no aids there, but the patient is already class 1 canine, so you can't distalize too much, right? Otherwise you're not going to have good meshing. Cái câu trả lời của cô ấy, cái ca này của anh thì là theo cô là mình không nên đưa cái hàm dưới, sorry để em không để ý là hàm dưới ra phía nữa, tức là mình phải giữ nguyên cái vị trí. Anh nghe đúng không ạ? Tại đây em đang bật. Tức là em phần này em xin lỗi, cái đoạn này em hơi bị đang ghi tìm bút. Có cái cô nói là thứ nhất là để mình điều trị cái cắn chéo ở phía trước ấy, thì mình có hai cách, có một số cách. Thứ nhất là mình sẽ di xa, cái thứ hai là mình cắt kẽ, cái thứ ba là mình dùng chun. Và ở cái trường hợp này thì bệnh nhân đã có tương quan loại 1 thì chắc là cái di xa cũng sẽ không được nhiều lắm. Và cô nói là So the first thing I'm doing, I'm reading the comments here. There are a lot of comments. The technician says that the lower midline shifted during the process achieving your sagittal correction. So I want to see how it's shifting. Thì đầu tiên là cô đọc cái comment của kỹ thuật viên cho cái ca này. Thì kỹ thuật viên comment rằng là cái đường giữa nó sẽ bị lệch trong cái quá trình mà họ điều trị cái tương quan cho chiều trước sau. You don't want to jump shift because that's not going to happen. This is just a tooth movement, so I think it's fine. It looks like it's still on with the upper for me, so that doesn't bother me. The next comment, tooth anatomy on the 1-3 is different. So we need to make sure that something wasn't wrong with your PVS, that's okay. We can if your photographs are good, we can look and see if it is accurate. Cái comment thứ hai là cái hình thể của cái răng 1-3 trong nó hơi bất thường ấy. Thì mình có thể đối chiếu với cái hình ảnh xem là có đúng là có cái lỗi gì về dấu về mẫu không ấy. Hay là cái răng 1-3 bản thân trên bệnh nhân là cái hình thể như vậy. I think that's just from attrition. Looks like just where the enamel wear, so that's probably fine. Theo cô thì có vẻ như là chỉ là cái răng bị mòn thôi, chứ không phải là có cái lỗi của dấu của mẫu. But just make sure that the first aligner fits well, right, on that tooth, because obviously that's where the aligner gets control.
Other comments from the technician were precision cuts for class 3 elastics have been placed, blah blah. Okay, so did they take off? Because they're talking about, you've got attachment and hook. Cái comment Oh, you got class 2 elastics. Is this the wrong clincher? But it's class 2 elastic. cái bệnh nhân này lại đặt chun hạng 2. Maybe there's a mistake. Who made the mistake? That's a big mistake. Okay. Okay. And optimize attachments. So, all right. So we have to just check those precision cuts. We've got to change those. All right. So first step, make sure that our initial bite is correct. Cái bước đầu tiên là chúng ta phải đảm bảo cái khớp cắn bắt đầu của bệnh nhân là đúng. And that's pretty correct. Usually, 99% of the time, that's correct. Đến 99% các cái trường hợp là cái cắn đầu tiên là người ta dựng đúng đấy. Then we're going to take it to the end. Final occlusion and alignment, step 2. Đó, mình xem cái khớp cắn cuối cùng, cái bước thứ hai của mình đấy. And evaluate if that's the final occlusion and alignment that we want. Make sure you're aligned and leveled. Rất đẹp. Same tool. So it's not too bad. Maybe we could get these laterals can come forward, I think, a little more. See the 1-2 is more palatable than the 2-2. Mình đánh giá cái khớp cắn cuối cùng xem là các cái răng đã ổn chưa, thích hoặc các thứ đã ổn chưa, thì cô thấy cái răng 1, 2 nó hơi vào phía trong một chút. Theo cô là mình có thể nên đưa nó ra ngoài một chút xíu ấy. Especially because we're trying to get over the crossbite. So if anything, it should be further ahead, not far behind. So we're going to bring that forward. Đặc biệt là mình đang cố gắng điều trị cắn chéo cho cái răng này, nên là mình sẽ cố đưa cái răng này ra phía trước thêm một chút. And ideally, you want to finish with a little bit extra overjet, right? Because you'll never get 100%. We're going to get 90% or a bit more. But this is very close here. There's no overcorrection of the crossbite here. Và cô sẽ muốn là tạo một cái độ cắn chìa thêm một chút, bởi vì chúng ta không bao giờ đạt được 100% của clean check. Nên chúng ta nên là kiểu chỉnh lố cái độ cắn chìa để chỉnh lố cái cắn chéo thêm, tăng độ cắn chìa. So this is the dental superimposition of the lower arch. When you superimpose, you can show the bite correction as well. So assuming that we get, I can see how much they're relying on the elastics. The yellow shows what the elastic change will make. Thì khi mà chúng ta ấn vào cái superimposition thì có hai lựa chọn. Một, chúng ta có thể trồng hình ảnh dịch chuyển của răng, và thứ hai là trồng cái hình ảnh dịch chuyển khi nhờ cái hiệu ứng đeo chun ấy. Thì cái màu vàng này là cái trồng hình về đeo chun, tức là cái màu vàng là cái trước khi mà bệnh nhân đeo, trước điều trị, và cái màu trắng là cái sau khi điều trị mà dùng chun. Còn cái trồng hình màu xanh này là cái dịch chuyển của răng. So you're not really distalizing a lot the lower. If we just look at the dental superimposition, it's the whole arch more than tooth by tooth. Okay? Thực ra là dùng cái công cụ chồng mình nhìn thấy là bác sĩ cũng không di xa quá nhiều, nhìn vào cái răng số 7 cuối cùng ấy, và cái dịch chuyển này là cả cái hàm dưới, cả cái hàm dưới là dịch chuyển hơn là chứ không phải là dịch chuyển từng răng một. So this here shows the bite correction, what the technician or the software is relying on the elastics to do. And you can show that jump or the elastic change beginning, throughout, or at the end. If you put it throughout, you can see the teeth kind of changing, and it's looking very gentle and it looks okay. But we need to measure how much are we relying on elastics, because in an adult we can't get a lot of change just with rubber bands, right? Và khi mà bác sĩ ấn vào cái công cụ bite ở trên ấy, thì là mình có thể
hiện ra cái bước nhảy mà tạo ra bởi việc đeo chun. Chúng ta có 3 cái cách mà chúng ta hiện ra. Một là at the beginning of treatment, là ngay từ đầu quá trình điều trị. Thứ hai là xuyên suốt quá trình điều trị, và cái thứ ba là at the end of treatment, tức là cuối quá trình điều trị ấy. Thì cô đang chọn vào cái cuối quá trình điều trị. Thì mình sẽ biết được xem là nhờ cái việc đeo chun ấy, thì cái răng nó sẽ dịch chuyển như thế nào. Và chúng ta cũng nên lưu ý là ở cái bệnh nhân tuổi trưởng thành ấy, thì cái việc đeo chun với IMG nó cũng sẽ không được tạo ra quá nhiều cái sự thay đổi đâu. So that is probably about 3 millimeters or 4 on the left, 3 on the right of elastic change, which I think is too much. Thì khi mà các bác sĩ chồng hình bằng cái việc cái nhảy với đeo chun ấy, thì các bác sĩ thấy là cái bên phải rõ ràng là có sự thay đổi tận 3 mm, ở bên trái là 4 mm, và theo cô như thế là quá nhiều. Cái chun nó sẽ không cho chúng ta được cái sự thay đổi nhiều như thế đâu. So now we're left with the question, how are we going to get that class 3 if we want to have less elastic change? Already a lot of IPR. The patient has to have IPR. They have to have surgery, a tooth out, IPR. You have to get the lower back somehow, especially even his profile will improve if you do that. The only other way I could add a little bit of IPR. Thì rõ ràng là cái chun sẽ không tạo được ra cái thay đổi như thế này. Vì vậy chúng ta phải nghĩ là chúng ta sẽ phải làm thế nào để chúng ta điều trị được khớp cắn loại 3. Cái bệnh nhân này thì không thể bỏ được cái cắt kẽ đâu ạ. Cái bệnh nhân này thì bắt buộc ít nhất là phải cắt kẽ, tức là chúng ta một là phải phẫu thuật, hai là phải nhổ, hoặc là cắt kẽ. Phải có cách nào đấy để chúng ta xử lý được cái cắn chéo cái loại 3 của cái bệnh nhân này. Is to add a little bit between the premolars. That's about as far back as I ever go. Tôi sẽ cho thêm cái cắt kẽ giữa răng 4 và răng 5 hai bên. You want to be careful doing this with a disc. Yeah. Questions? Doctor has a question. Should the treatment the band extract or tomorrow? I'm trying to get this to work first, and then we'll go. I think much better for the face as well. I want to see if this is possible. And even if we go with extraction, if the patient didn't want extraction, you can show them both. This is why we have to extract, because we're doing all this enamel removing anyway, and it can't be magic. Invisalign will move the teeth, but it doesn't correct that. So even if we end up extracting, it's really nice to set up non-extraction for the patients who don't want it, because then you can show them. Bây giờ cô sẽ thử cố gắng cắt kẽ các kiểu xem là liệu có điều chỉnh được không, và nếu không thì chúng ta sẽ làm thêm một clean check không cắt kẽ, một cái clean check nhổ răng. Và cô bảo là rất là hữu ích nếu mà các bác sĩ làm cả hai, một cái clean check có nhổ răng, một cái không nhổ răng, để cho bệnh nhân xem, để có thể tư vấn. Ví dụ như bệnh nhân không muốn nhổ răng chẳng hạn, chúng ta có thể tư vấn, chúng ta nói là nếu mà không nhổ răng thì phải cắt rất là nhiều kẽ kia, phải lấy rất là nhiều men. Ngoài ra thì chúng ta phải cho bệnh nhân xem cái sự thay đổi của cái khớp cắn nếu mà chúng ta không nhổ răng, với có nhổ răng như thế nào. Em quên mất có cái đoạn cô nói rằng là khi mà mình điều trị cái cắn chéo ấy, mình sẽ đánh đúng trước, sau đó thì mình mới điều trị cắn chéo. Mình sẽ stretching cái đánh đúng trước, sau đó mình mới đưa lại sau. I'm using this root tool again to keep the roots in bone. Get a bit more overjet, and then I'm going to ask the other thing we need to change is the elastics, because that's class 2. That's not going to help us. Bây giờ cô sẽ chỉnh sửa một số cái như cô tạo thêm cái độ cắn chìa nhiều hơn một chút. If you place a hook, what else do we have to place? Nếu mà chúng ta làm cái hook thì chúng ta phải đặt thêm cái gì nữa? An attachment, right? So that the elastic doesn't pull the aligner. And then I'm going to ask the technician to only have like a 1.5 millimeter jump with elastic, and we'll see where we go from there. Because that's probably the only realistic amount that you can get. How much do you think you could get in an adult? 1.5, 2 millimeters? Và cái việc tiếp theo là cô sẽ yêu cầu kỹ thuật viên là mình chỉ tạo ra cái bước nhảy bằng cách dùng chun ấy, khoảng độ 1 đến 2 mm thôi, vì nó như thế nó mới thực tế. Còn như trong cái clean check thì nó không có thực tế. So all I'm doing here is putting class 3 elastics on instead of class 2.
để băng băng. trừ mà em muốn đánh trổ trở lên thì đấy, còn không thì cắt ngay chỉ là triển khai. Nhất là bệnh nhân mà đi nước ngoài em phải này băng một chút, nếu như mà em bị triển khai thì cũng tương tự này. Bác sĩ cũng đi nước ngoài hết. You can't have the attachments too close to the hooks, they won't let you. They might move them, or the attachments can't be too close to the gingiva, and they can't be too close to a hook, otherwise they're going to move it or take it off. Cái attachment của bác sĩ đặt thì không được quá gần với cái hook là cái lợi ấy. Nếu không thì cái phần mềm sẽ tự động bỏ cái attachment hoặc là cái dịch chuyển cái attachment của bác sĩ đi chỗ khác. So please reduce elastic jump to, I'm going to say let's be optimistic, to 2 millimeter. Comment của cô đầu tiên là hãy giảm cái nhảy tạo của tập trung chỉ là tối đa 2 mm mà thôi. And that will, then we'll see how much we need to procline the uppers, whether we're still going to be in crossbite, and if we are, then we're going to need to extract. You can't really do more IPR in the lower. And you can't really procline more in the upper, even though on the upper, see that the dental limit is pretty close, it's good, it hasn't come further out, but it might come further out with a little bit of class 3 elastic wear. So this is still protected nicely. Chúng ta sẽ đợi cái clinic này về và xem mà chúng ta liệu là với cái điều trị chun và cắt kẽ như này và hơi ngả trong một chút thì có đủ để điều trị cái cắn chéo không. Nếu mà chúng ta làm tất cả các biện pháp như này mà vẫn không đủ thì có thể lúc đấy chúng ta phải nhổ răng. I mean, theoretically, because it's class 1 canine, you should be able to have a positive overjet with class 1 canine without distalizing too far, because he's already class 1 canine. Với một cái bệnh nhân mà bắt đầu với cái khớp cắn loại một răng nanh ấy, thì cái khả năng cao chúng ta có thể bằng những cái phương pháp là chúng ta cũng sẽ điều trị được cái cắn chéo ấy. The other thing you want to do is intrude lower anterior's maximum velocity from stage 1. Now they might already do this, but I'm checking to help you cross the bite quicker. Tức là cái cô yêu cầu là mình sẽ đánh đúng cái nhóm răng cửa ở dưới với cái tốc độ tối đa ngay từ cái bước đầu tiên để mình hỗ trợ cho cái việc điều trị cắn chéo. Does he have a shift? Does he have a bite shift? We don't know yet, do we? Doesn't, definitely not. It's skeletal class 3. Yeah, the lowest don't need more intrusion. If I wanted to make my intrusion mechanics a little stronger, I could maybe have, it just relies on the undercut here, gingival undercut. So I'm going to make this a little bit stronger. Because this is where the intrusion, remember the aligner has to warp. Bởi vì chúng ta phải có cái neo chặn cho cái việc đánh lún cái nhóm răng cửa ấy. And this is very small, so the aligner can slip off. Thế nên là tôi sẽ đặt hai cái attachment hình nằm ngang to hơn để tạo ra cái neo chặn ở cái vùng răng 4. But otherwise I think it's nice. Still got left triangle there. Going back to the original malocclusion and see what other treatment options we have. Again, you can't really distalize the lower because you're already locked into a class 1. This is his original interdigitation, which is actually quite nice. So
theoretically you should be able to do IPR and get a positive overjet. Cái bệnh nhân này theo cô mình không nên di xa cái hàm dưới bởi vì là cái khớp cắn đằng sau ấy, cắn đằng sau đã loại một cái đầu mũi đấy tương đối là ổn, và về mặt gọi là lý thuyết thì cái việc cắt kẽ nó sẽ đủ để cho chúng ta trong những cái ca như thế này ấy, cái việc cắt kẽ và kéo vào sẽ đủ chúng ta điều trị cái cắn chéo một răng trước. And the fifth one is staging. So why are we distalizing the upper? Hold on. Cái này có sự di xa vào trên. Why are we doing that? Okay, so that's done, right? Thì có một cái nhầm, có một cái sai sót gì đấy làm cho Người tự nhiên phát là nhìn sau có cái sự di xa vào trên. Doesn't make sense. Cắt răng là cắt xương không? So maintain. thật đúng nên Left side upper occlusion. Not sure if that's from the treatment form. You might have asked for upper distalization, I'm not sure. Nguy hiểm. Cái trên mình vẫn sửa được mà. Mình tự mình So the other staging I've asked for, no distalization obviously on the upper. We want everything to keep the upper forward as we can. We just want to bring the laterals forward and not push the centrals too much more forward, not more than 1 millimeter. And I want to stage the upper alignment from stage 1. There's no reason they can't start staging from stage 1. Our bite ramp's going to help me here, possibly. So, do we have bite ramps? No. So let's have some bite ramps on the upper canines. tức là một số ý nữa của cô là thứ nhất là chúng ta có thể làm đều luôn cái nhóm răng cửa ngay từ cái bước đầu, không có lý do chúng ta không phải làm đều cả. Cái thứ hai là chúng ta bỏ cái di xa của hàm trên, và cái thứ ba là cái bite ramp nó có thể hiệu quả trong cái trường hợp này, và cái thứ năm cô không muốn đưa cái răng cửa trên ra ngoài nữa. And I'm going to tell them I don't mind the final occlusions, okay? That final setup is good. It's just a matter of how it's going to get there. So I don't want them to mess it up. So I'm telling them final occlusion, okay. Number one, please reduce the elastic jump to 2 millimeters. That's about as much as we think he's going to ever be able to get as an adult. Number two, maintain the left side buccal occlusion, class 1. There's no upper distalization. We don't need that. Number three, stage the upper anterior alignment, so the alignment of the upper front teeth, which is generally the chief concern from stage 1, that can start straight away. The reason it didn't start here was because they were waiting for the distalization, which we're getting rid of. And then number 4, bite ramps on the upper canines. So then when this comes back, have a look and see if you have enough overjet or any overjet. And I'm going to tell them. Tức là những cái comment của cô thứ nhất là hãy giảm cái hiệu ứng, tức là cái sự thay đổi của dùng chun chỉ tối đa là 2mm thôi. Bây giờ người ta cho nhảy bút phát 4mm là không khả thi, không thực tế. Cái thứ hai là đánh lún cái nhóm răng cửa hàm dưới với tốc độ tối đa ngay từ cái bước đầu tiên để giúp điều trị cắn chéo. Cái thứ ba là duy trì cái khớp cắn ở bên má, ở bên trái, và không di xa cung hàm trên, và sẽ làm phẳng làm đều cái răng ở hàm trên ngay từ cái bước đầu. Và cái thứ tư là đặt bite ramp. Okay, so because I'm limiting my elastic jump, it might come back, they might not have enough overjet and they're going to say they can't do it. That's fine. I want to see where it is, right? So I'm telling them, even if I come back edge to edge, I want to see it so I can sit with the patient and say, we can't physically get there without taking away lower tooth tissue. Bởi vì là ban nãy mình đã yêu cầu là họ làm bớt cái việc nhảy khớp do đeo chu đi ạ, thế nên là có thể chúng ta sẽ không điều trị được cắn chéo. Thì cô sẽ ghi với cái kỹ thuật viên là chúng ta có thể không tạo được đủ cái độ cắn chìa như là mục tiêu, nhưng mà không sao, bởi vì tôi cũng muốn xem và tôi đánh giá.
tôi cứ đánh giá đã xem liệu tôi có phải nhổ răng để điều trị răng này hay không. Yeah, including. Okay, so when we've got a crossbite, we want to intrude the lowers straight away. We also want to intrude this one straight away. It's not intruding. So we can make our crossbite correction. See, it's just sitting there. We can intrude this, intrude the lower, and then cross the crossbite from stage 1. Ngoài ra thì giúp hỗ trợ việc điều trị cắn chéo ấy, thì chúng ta có thể đánh lún cái nhát răng 1, 2 xong rồi cắn mình điều trị ra. So does everyone understand how we can represent that elastic jump? So now I'm looking at the elastic jump. The way it comes back is all throughout treatment. Can you see these grey lines all throughout treatment? So it makes it look like it's very possible. But if you look at the elastic jump at the end or the beginning, doesn't matter, you'll see how much you're relying on, and then you can see whether it's actually going to be possible. That's a lot of change in an adult. Too much. Có các bác sĩ còn thắc mắc cái việc nhảy khớp đấy không ạ? Tại vì cái đó là cái khái niệm tương đối mới. Here is important that they know how to visualize that jump, not just throughout treatment, because then it looks very possible. Thì việc đấy, thì khi mà mình muốn nhìn cái nhảy khớp đấy, mình muốn biết cái thực tế cái nhảy khớp của mình là bao nhiêu thì tốt nhất là mình đừng để cái throughout the treatment. Cái throughout treatment nó sẽ thể hiện cái nhảy khớp xuyên suốt cái quá trình điều trị, nó không rõ đâu. Mình sẽ để ở at the beginning hoặc là at the end ấy, mình sẽ biết được cái sự nhảy khớp nó là bao nhiêu, nó sẽ rõ rệt hơn. Còn ai có thắc mắc về cái nhảy khớp không? Và nếu đánh trúng như thế sợ có nhiều quá không đủ để cho chỉnh bệnh nhân. Of the lower incisor, yeah, because we've improved the attachments, it's level, but they didn't intrude the upper. We want to intrude the upper lateral, the one that's actually making the crossbite. So did you think that enough intrusion is enough for them to cross? Yeah. Yeah, because it's barely nothing there. As long as they do it from stage Đầu 1. tiên đánh bớt cái hàm nối xuống cái xương không đúng được thì nó không đúng được như thế để cho cái trên nó trở ra nó còn 4 mm. So we want to ask about the predictability of the lower intrusion. Would it be okay? Yeah. Các này hỏi một chút nữa là trong cái trường hợp mà bị như thế này, khi mà thoát cái hàm trên ra thì có phải đeo khay trong khi ăn không, vì sợ bị collision khi mà ăn rồi. No. No. They're just going to bite one side or the other. Yeah. But that's why you want to intrude straight away, because you want to get rid of that over bite. So you don't just keep it deep and mesh it through. You want to get rid of it straight away. Yeah. But this was a good case. This is a good case. You can't keep this, can you? If you're worried about the intrusion, you can intrude a bit more, but I think it's fine. Thực hiện từng tí một luôn. Next case. I don't need to do anything with this. I can just. Đời nó Yeah. khả năng đấy đâu. Cái này thì bệnh nhân nữ 32 tuổi, bệnh nhân đến thì có cái thằng phiền là bị hô gọng. Bệnh nhân thì có cái xương và răng Color đều. extraction. Should we do this one last or now? Or what are the other cases? Extraction cases. Tôi cái này thì sẽ muốn nhổ 4 răng 4. Và
là sẽ tương hỗ thuận. Vâng, muốn cô đánh giá cho cái clean check. He's got another one there on his computer too. This. This is I don't have comments, I don't have. No, it's not there. Cuối cùng nhìn đi. Often happens when they give me one to evaluate from the clinical Thì cảm team. giác nó di được nhiều vậy. And then every time I go down to the slideshow, it's not there. Alright. What? Okay. We're going to have a lesson on extraction mechanics, and then you're never going to ask me again, right? And you're not going to tell anyone we talked about extraction at this course because we don't do extraction at the fundamental course. Một lại cùng phương một chiều. So keep up because it's going to be fast because we don't have time to do everything we need to do here. But the principles are going to be the same. Mình sẽ nói rất là nhanh thôi ạ, về các cái cơ nguyên lý của chúng ta khi điều trị nhổ răng. Thực ra ở cái khóa TC1 này không phải là cái thời gian mà chúng ta nói về nhổ răng. Tuy nhiên là có quá nhiều các bác sĩ có cái ca nhổ răng ấy, nên chúng ta sẽ nói rất là nhanh thôi. Okay, understand this? Every course, equal and opposite. This is why we get into trouble with extraction cases with Invisalign because we ignore this. Cái nguyên lý của chúng ta chính là định luật 3 Newton ấy. Mỗi quả lực thì đều có cái phản lực cùng hướng và ngược lại, ngược hướng và bằng. We have an aligner length. We know that aligners are very good at pushing, but when it comes to decrease arch length, we get a lot of problem. Chúng ta cũng biết là cái nguyên lý chỉnh bằng máng này, khi mà chúng ta rút ngắn, kéo ngắn, co lại cái chiều dài của cái máng ấy, chúng ta sẽ hay gặp rất là nhiều vấn đề. So we have aligner length shortening, right? Your case, incisors coming back. Not just incisors, but 3 to 3. So a lot of teeth coming back. What velocity? 0.25. 0.25 shrinking. Cái ca nhổ răng này là cái ca chỉ là một cái ca mà chúng ta đã kéo co ngắn lại cái chiều dài của cọng răng. Là cái tốc độ di chuyển tối đa là bao nhiêu, là 0,25 đúng không? What type of force is this? What is this going to do to the tooth? Cái lực tác dụng lên răng cửa này sẽ tạo ra cái chuyển động gì cho răng cửa? All forces are the same, but what is the result going to be? Cái hiệu quả. Tip, right? It's tip, below the center of resistance. So your finger is pushing on the crown, the tooth is just going to tip. That's what we're asking the aligner to do. That's what your clean check is doing. Tipping the teeth back. Cái So răng sẽ bị nghiêng rồi. control. So we have to control a tip. And it's not a side effect, it's mechanics, it's physics. Because we're below the center of resistance. Happens with braces, but we control it with the moment with the bracket. Thì chúng ta phải kiểm soát cái việc nghiêng của răng cửa này, bởi vì là cái này không chỉ là với máng mà với cả mắc cài nữa, bởi vì chúng ta tác dụng một lực bên dưới tâm cảm thì kiểu gì nó cũng sẽ ra cái nghiêng này. Và chúng ta đã học cách kiểm soát với mắc cài, bây giờ chúng ta học cách kiểm soát với lại máng. Remember him? What's he telling us about this? What else is happening in the aligner? Even in maximum anchorage case, where is the equal and opposite force? Theo cái định luật 3 Newton thì cái lực còn lại sẽ ở đâu ạ? Kể cả chúng ta có neo chạy tuyệt đối thì vẫn có một cái lực tác động, cái lực đó ở đâu ạ? It's here. Equal and opposite, even max anchorage. So what can happen now? Molar tip,
incisor tip unless we control it. Vì vậy chúng ta phải tạo ra cái nghiêng của cả răng trước và cả răng sau để chúng ta không kiểm soát. Molar tip makes posterior interference. It doesn't extrude. We have very good occlusal plane. You're not going to open mandibular plane, but it will intrude. Which part of the molar is going to intrude when I push with my finger here? Cái là tạo nghiêng của răng sau ấy, nó sẽ tạo ra cái sự lún, bởi vì là chúng ta có cái máng để giữ cái răng rồi nên ra cái răng không thể trồi được, nó bắt buộc phải lún. Thì cái múi nào sẽ là cái múi bị lún ạ? Which part? Distal Múi or gần hay xa? mesial? Gần. Distal or mesial? Mesial. That's the one we need to control. Cái múi gần là cái múi chúng ta cần phải kiểm soát cái việc lún ạ. This tip, what's it going to do? It doesn't extrude, but we lose torque, right? The root comes forward, and this is very upright. We get incisal interference. Cái răng cửa chúng ta sẽ bị mất thọ, và cái việc mất thọ là chúng ta phải tạo ra cái điểm chạm sớm, cái cản trở gấp cắn của răng cửa. The other thing that we can't forget about, not just one arch, but two. What happens in a cluster case in the lower, usually deep bite? So we're intruding. We know intrusion happens, but happens slower than this. This is tipping. Which one's going to happen more to clean check? Tipping or intrusion of 3 to 3, roots through bone? Giống như cái phần hôm qua cô vừa nói ạ, đặc biệt ở những cái ca mà nhổ răng có khớp cắn sau, chúng ta vừa phải đánh lún vừa phải kéo các răng trước, và rõ ràng là cái tốc độ của việc đánh lún nó sẽ chậm hơn là cái tốc độ của cái việc kéo các cái răng. Cái tốc độ của đánh lún răng cửa dưới nó sẽ chậm hơn cái việc mà kéo các răng cửa trên. Clean check 90%, 90%, 90%, 90%. Clean check 60%, 60%, 60%, 60%. Now we're stuck. Aligners come out, patient bites down, they bite on their front teeth, nothing at the back. Incisor interference, right? Because this is very upright, this lags. Cái tốc độ đánh lún của răng cửa dưới nó chỉ có thể đạt được 60% so với clean check thôi, trong khi cái tốc độ kéo về sau của răng cửa trên có thể lên đến 90%. Điều đấy sẽ gây ra một cái cản trở cắn ở cái vùng răng cửa. Because molar tipping, you told me the mesial intrudes, loss of torque, and increased overbite because we don't get full intrusion. Vậy là cái hậu quả xảy ra sẽ là chúng ta sẽ mất thọ của răng cửa, chúng ta sẽ làm cho cái khớp cắn của chúng ta sâu hơn, chúng ta bị nghiêng hai cái răng. So what can we do? We only have with Invisalign, we have staging, we have attachments, and we have final position. That's it. That's all you can do. So what can we do? Với Invisalign chúng ta phải chỉnh được cái gì? Chúng ta chỉnh được staging, chúng ta chỉnh được attachment, và chúng ta chỉnh cái vị trí khớp cắn cuối cùng. Vậy thì chúng ta phải làm thế nào để bù trừ cái vấn đề này? We need to control the torque here. What can we put here to control that? Chúng ta phải kiểm soát được cái torque của răng cửa, và chúng ta đặt cái tính năng nào để kiểm soát torque răng cửa? Attachment bên trong. Khi hôm qua cô nói cái xanh xanh ấy. Two things. Either a power reach will help express more torque. Our final position, keep torque, don't make it too flat, or an attachment. Có hai cái cách mà chúng ta kiểm soát được Or cái a torque, combination. là cái power reach hoặc là cái attachment hoặc là kết hợp cả hai cái. So with our final position, we don't just do this, we're going to maintain a bit of torque. We can flatten a little bit, but not totally flat, because clean check is going to be here, clinic is going to be here. Như vậy thì nếu mà chúng ta duy trì được cái torque thì chúng ta có thể kéo được cái răng song song. Tức là trên thực tế thì nó có thể mất torque một ít, nhưng mà nó không bị quá nhiều. How do we get a power reach? We have to trigger it. More than 3 degrees of palatal root torque. Any tooth moving, we have to overcorrect the root. So 3 degrees or more, palatal root torque will trigger a power reach. Làm thế nào để chúng ta có cái power reach? Khi mà chúng ta có một cái torque chân răng ở phía lưỡi hơn 3 độ thì sẽ có cái power reach, bởi vậy chúng ta phải chỉnh lỗ khoảng độ hơn từ 3 độ trở lên. Some patients don't like power reach. You can put an attachment instead, one or the other. Attachment down near the incisor will hold the tooth and help the torque as well. Một số bệnh nhân không thích cái power reach thì mình có thể đặt cái attachment ở mặt sau, và có thể kết hợp cả hai. Now we have to control the lower intrusion. You're asking me, is intrusion, does it express? Yes, it expresses, but we have to make it very predictable, not lag. How does a liner intrude? It warps, right? That means the attachments distal have to be very good undercut.
Cái tiếp theo là chúng ta phải kiểm soát cái sự đánh lún của cái răng cửa dưới. Và nãy thì bác sĩ có hỏi là liệu cái răng cửa dưới của anh có làm mình đánh lún được không? Tức là có thể đánh lún được, tuy nhiên chúng ta phải biết cách để chúng ta tạo ra cái sự đánh lún đấy. Thứ nhất là chúng ta phải có cái attachment rất là tốt ở hai bên để neo chặn. So if you're intruding 3 to 3 and you're extracting a 4, you'll have to put it on the 5. Nếu mà các bác sĩ muốn đánh lún từ răng 3 mà mình nhổ răng 4 thì mình bắt buộc phải có attachment ở răng 5. But something with a very good gingival undercut here. Cái attachment đấy phải có vùng lẹn rất là tốt ở cái mặt về mặt lưỡi lợi. Now we have to control here, posteriorly. Even if it's maximum anchorage, it can still, over a lot of stages, it's having a push. That molar can still intrude a little bit, especially if the 5 is extracted. Then the anchorage here is not too big. If you extract a 4, probably in a maximum anchorage, not so much reciprocal effect. Thì cái thứ hai là chúng ta phải kiểm soát được cái răng hàm phía sau ấy. Khi mà chúng ta kể cả chúng ta neo chặn tuyệt đối, chúng ta không có di chuyển, nhưng mà chúng ta vẫn có cái nguy cơ bị nghiêng lún khi cái múi gần. So how do we stop this tooth intruding, this cusp? Vậy làm sao mà chúng ta hạn chế được cái việc lún của cái múi gần? How do we stop it intruding? Làm thế nào? You have staging, you have an attachment, you have final position. Attachment. Let's put a big attachment on the mesiobuccal because that's the one that's going to intrude. Chúng ta phải đặt một cái attachment bự vào cái múi gần ngoài ấy. What else can we do? Chúng ta còn làm được gì nữa? We need to overcorrect the root position. Any tooth, even if it's maximum anchorage, we have Newton told us the aligner is getting shorter. So we still have to control the root. If it's minimal anchorage, that molar is coming forward, we really need to keep the root ahead and keep that cusp down in the aligner so it can't tip. So we overcorrect the root and we keep the mesial cusp down. Chúng ta phải chỉnh lố cái chân răng của cái răng hàm nữa. Chúng ta tạo ra 4 độ tip về phía nhổ răng. Lúc nào chúng ta cũng phải để cho cái chân răng nó dịch chuyển trước cái thân răng. And this is what you need to do in your clean check. Và đây là những cái mà bác sĩ phải làm clean check của mình. So you need to have good lower mechanics here, intruding, good attachments, distal to the intrusion. You need to overcorrect the roots, keep the torque. The final thing is staging, right? If we just bring, well, let's talk about anchorage in a minute. In which case, maximum anchorage or reciprocal anchorage, is the effect going to be bigger, more potential for tipping? Theo các bác sĩ thì neo chặn tuyệt đối với neo chặn tương hỗ thì cái nào sẽ có nhiều nguy cơ bị nghiêng hơn? Trong các ca trong hai loại ca ấy, thì cái nào sẽ có nguy cơ các răng bị nghiêng hơn ạ? This effect is much more dangerous in reciprocal, right? When we're closing 0.25, 0.25, 0.25, 0.25, 0.25, 0.25. Now we've got double force making a bowing, right? So we see exactly the bowing, this, right? Especially when we're max anchorage. Trong cái neo chặn tương hỗ thì là Especially when we're reciprocal anchorage. trong cái neo chặn tương hỗ thì là cả hai răng đều di chuyển cái tốc tối đa là 0,25 mm ở hai bên ấy. Thì nó cái mất neo chặn nó sẽ dễ hơn, cái hiệu ứng bowing sẽ dễ xảy ra hơn ấy, và chúng ta cần kiểm soát tốt hơn. So let's look at, I want to just, the last one is staging. Final position, overcorrect the roots. Attachments, anything that's going to intrude. Staging, what can we do with staging? Và cái bước cuối cùng là chúng ta phải chỉnh cái staging ạ. So we can intrude a big deep bite, that's not a problem. But look at the staging. And what do you see? Canines come back and then incisors. Canine, incisor, canine, incisor. Not like yours, all together. It's just going to bend. Cái staging ở đây là cái răng nanh đi vào, xong rồi đến răng cửa, xong rồi răng nanh lại đi tiếp, răng cửa, xong răng nanh lại đi tiếp. Nó không giống cái staging của bác sĩ bây giờ là tất cả các cái răng đều dịch chuyển cùng một lúc. So you close extraction spaces in 3 groups, alternating canine, incisor, canine, incisor, canine, incisor. Anchorage is the same, but the reciprocal force to bend the aligner is reduced, so you don't get the big overbite. Tức là chúng ta sẽ đóng khoảng chia thành 3 phần nhé. Thì cái neo chặn nó như nhau, tuy nhiên là cái lực mà làm
cong cái khay nó sẽ ít hơn, thì chúng ta sẽ bị bớt cái nguy cơ bị tạo ra cắn sâu hơn. So you can see this root here has 3 degrees root tip. This molar here has mesial root tip, even though it's maximum activated. The torque is maintained. Look how much torque there is here. So you can get bodily movement, not a problem, leveling of the lower arch, even without a refinement. He hasn't had a refinement yet. But look how flat the incisor is. Even though on the clean check, is quite acute. Các sĩ có thể thấy là trên cái clean check thì cái răng nó vẫn rất là nhả, nhưng trên thực tế là đã dựng trục rất là nhiều rồi ạ. See how flat? But on the clean check like this still, but clinically like this. So you have to keep that torque coming back. Chúng ta phải duy trì được cái thọ của cái răng. Thì kiểu gì trên lâm sàng nó cũng sẽ bị mất thọ so với trên clean check. So very small refinement. And that's it. Okay, so that's extraction mechanics. That's what you need to do for your case. It just takes too long to do, particularly because that's not the time to clean check. Okay? We can come back to it a couple more times. Yeah, but let's do this one. Cho hỏi đây là của bác sĩ nào ạ? Okay. Anh nói qua cái cảm bệnh nhân nữ 29 tuổi. Bệnh nhân có lệch đường giữa, có một răng số 3 cùng 1 răng nằm ở bên trên. Bệnh nhân mất răng 26, hàm dưới thì chen chúc lặng. Kế hoạch của bác sĩ là vì bệnh nhân có cái răng số 3 ở cung 1 ngầm, cho nên là toàn bộ cái đường giữa nó lệch về phía cung 1, thì yêu cầu là dồn răng về cung 2 để đưa cái đường giữa về chính giữa, giữ nguyên khoảng để phục hình implant răng 26. Chỉ định hàm dưới là nhổ 2 răng 4 hàm dưới và dàn đều các răng và làm nún nhóm răng cửa để chữa cái khớp cắn sâu. Cái gì có 29 cây hả chị? It's not there. So in the palate. Lòng hàm được như vậy không? Hàm trên không hả? đây, ở đây. Is that it? Hàm trên không? Đây là răng 3 đúng không? Hàm trên gì sao? Is that the palate? Răng 3 ngầm. Anh định xử lý nào với cái răng 3 đấy ạ? Tạm thời thì cứ để nguyên vì nó không ảnh hưởng đến sự di chuyển của các răng ở vùng đó, và bệnh nhân cũng không có nhu cầu phẫu thuật, thì cái này ta sẽ xử lý sau. So again, whenever I think there might be a bite shift, try and get rid of the interference in the first clean check, align, get rid of Ngoài ra thì có thêm cái cắn chéo vùng răng hàm ở cung 1 và cung 4. Răng cối hàm dưới ở cung 4 thì bị đổ vào phía mặt lưỡi. Cô Vicky sẽ rất đau đầu với cái này.
Đây là một ca rất là phức tạp và hội tụ tất cả các yếu tố rất là khó. Nhờ cô phân tích kỹ ạ. Can you give me an easy one, please? I have to understand it before I can even start to decide Invisalign mechanics, so it's not a great thinking case. Yeah. So I think there's a skeletal problem. So I don't know how bad that is. I haven't seen the set. There could be a mandibular shift, so we don't know how much that's going to influence the bite change when you get rid of the interference. Next person, please. Tức là cô nói là có khả năng là cái ca này có một cái sai lệch về xương ấy, và có một cái sự trượt của hàm dưới, và khi mà mình loại bỏ được cái điểm chạm sống thì cái khớp cắn nó sẽ thay đổi, cái hàm dưới nó sẽ thay đổi, cái cắn nó thay đổi, lúc đấy mình sẽ đánh giá lại tốt hơn. So number one, I would get, that's not going to happen, right? So number one, get rid of elastic jump. Cái đầu tiên là cái jump ấy, cái bước nhảy trong vai can nó sẽ hoàn toàn không khả thi đâu ạ. Thì mình sẽ yêu cầu là mình bỏ cái jump đấy đi ạ. Number two would be align the lower arch. My anterior limit is 4-1. Cái comment thứ hai của cô là cô sẽ làm đều cái răng cửa dưới và lấy cái giới hạn phía trước là răng 4-1. What's the lower midline like? Doesn't really matter. Then we have to, the first clean check should be get rid of this because the bite can shift, right? So from stage 1, intrude, is it 1716? Cái comment thứ ba của cô là ngay từ bước đầu tiên đã đánh lún cái răng 1617 ạ. So can you explain? You run away. I don't blame you. Cái comment thứ ba của cô là hãy đánh lún cái răng 16, 17, 46, 47, 2mm ngay từ cái bước đầu tiên, và sau đó thì chỉnh cái tip của cái thân răng và cái cắn chéo sau khi mà mình đã đánh lún. I don't know where the upper midline is to the face. Where's the upper midline? Is it on or off? So it's, is he correcting? Because it doesn't look like he is. It's staying the same. Trong cái clean check này thì anh cũng chưa sửa được cái đường giữa ở trên, nó vẫn y như cũ. Anh có định sửa không ạ? Có đúng không? Tức là định sửa bằng cách nào? Mình định di hết cái cung răng 2 cm. Tức là anh định sửa cái đường giữa ở trên như nào? So it's staying the same. Okay. So that would be the goal of mine. Get rid of the jump because that's not going to happen. Get rid of the scissor bite. Align the lower arch as much as you can. And now you can start to occlude after that. Đấy là cái comment của cô cho cái clean check lần này ấy. Thứ nhất là bỏ cái trong đi vì nó sẽ không thực tế đâu. Cái thứ hai là mình sẽ làm phẳng cái, làm đều các cái răng dưới, lấy giới hạn phía trước là răng 41, và cái thứ ba là đánh lún các cái răng hàm ở cung 1 để điều trị cắn chéo, và sau đó thì mình sẽ đánh giá lại cái khớp cắn.
frog. You know about intrusion mechanics? This is a very deep bite. Where is the anchor for this intrusion? Các bác sĩ biết Where should it be? cái ca này là một cái ca cắn sâu và chúng ta phải đánh lún rất là nhiều, và ở đây thì các bác sĩ thấy là cái neo chặn để chúng ta đánh lún nhóm răng trước dưới là ở đâu ạ? Where is the anchor? Chúng ta sẽ dùng neo chặn để đánh lún cái nhóm răng trước hàm dưới. The line has to bend. Where should an anchor be? Cái màng nó phải ép cái vùng răng trước ấy. 4, 4, 4, 5, 4, 6. Cái neo chặn chúng ta đang đặt ở răng nào, 45, 46 hay là 44, 45 hay 46? Where's the anchor? Cái neo chặn chính thì nó sẽ nằm ở răng nào ạ? Come on, we spoke about intrusion mechanics yesterday. Where does the attachment go to anchor for intrusion? Để chúng ta neo chặn cái việc đánh lún thì cái attachment nó phải nằm ở đâu? Cô đã nói gì rồi ạ? 4 4, 4, 4, 5, 4, 6, or none? Ở răng 44, 45 hay 46 ạ? Nhổ răng 1 thì 45, 4, 5. Răng 46 và răng 45. Doctor said 4, 5 and 4, 6 because you're gonna extract 4, 4. You gotta extract 4, 4. Extract 4 mà. You extract 3, 4, and 4, 4. Cô nói thế. Right, so 4, 5, 4, 6. So we don't have a good anchor, right, for our intrusion. Răng 6 thì tốt. Thế thì cô bảo là nếu mà mình chỉ ở 45, 46 thì cái neo chặn của mình nó chưa được tốt cho lắm. Mình cần cái răng số 5, răng 6 nó trồi lên The anchor comes from để san phẳng cái đường cong speed. a gingival undercut. So we have to make this gingival undercut on the 5 as good as we possibly can. Cái việc hỗ trợ neo chặn và việc làm trồi cái răng 5 này ạ, thì mình phải có một cái vùng lẹn rất là tốt ở bên dưới, ở cái mặt lợi ấy, để cái máng nó đẩy lên ấy. Thế nên cô sẽ đổi một cái attachment nằm dọc thành một attachment nằm ngang để cho mình tăng cái bề mặt đấy. Ở đây thì cô yêu cầu mình sẽ đánh lún bằng cái frog stretching theo chiều dọc ấy. Các bác sĩ còn nhớ cái dạng frog stretching theo chiều dọc này không ạ? Đó là mình sẽ đánh răng nanh, xong rồi đánh răng cửa, xong rồi uốn răng cửa, xong rồi răng nanh, rồi răng cửa, xong rồi răng nanh, răng kia, y như khi mình đóng quảng ấy. Mình cũng phân đoạn cái việc đánh lún của mình ra. So the only way I can really help my anchor attachment, my intrusion, because it's a big overbite, a big intrusion that has to happen, plus I'm missing my anchor for intrusion is usually the tooth distal, or the tooth next to what you're intruding. But I'm missing that. So this has to be very strong gingival undercut. And then I'm going to use staging. My last, the attachment, staging, final position. That's all we can do. Bởi vì là mình đã không có cái răng 4, mình không đặt được attachment ở răng 4 là cái răng ở ngay phía xa của cái vùng mà mình bị đánh lún ấy, nên là cái neo chặn của mình đã bị yếu đi rồi, thì mình chỉ còn hai cái cách cuối cùng để mình dùng. Một là mình sẽ tạo một attachment thật là to nằm ngang ở vùng răng 5, và cái thứ hai là mình sẽ phải stretching, mình sẽ phải phân chia lại cái việc đánh lún cái nhóm răng cửa của mình theo cái kiểu frog stretching em vừa bảo ạ. Okay, so the first clean check, no jump, get rid of the scissor bite, intrude, correct the scissor bite. The mandible is probably going to move somewhere, and then we can start planning. Chủ yếu cái mục tiêu của cái clean check đầu tiên là mình sẽ giải phóng cái cắn kéo, giải phóng cái cản trở khớp cắn, để mình xem là cái hàm dưới của mình sau khi mình bớt cái cản trở khớp cắn, nó sẽ cái khớp cắn sẽ thay đổi như nào, cái hàm dưới nó sẽ chuyển sang vị trí nào ạ. Sau đó mình sẽ đánh giá tiếp và mình làm tiếp ạ. Anh muốn chụp ảnh cái comment của cô để mình lên chụp nhìn đâu? It will probably take longer to frog than to get rid of the scissor bite, intrude. So the minute the scissor bite is gone and you can get the mandible centered with no interference, doesn't matter if the lower is not level yet, because frogging will take a long time, then I would stop. As soon as the scissor bite's gone, stop, and then finish off the overbite in the next one.
Thì cô nói rằng cái việc đánh lún và dùng cái frog stitching cho nhóm răng cửa hàm dưới thì sẽ lâu hơn rất là nhiều so với cái việc mình điều trị cái cắn chéo ạ. Thế nên là nếu là cô thì cô sẽ điều trị cắn chéo, mà một khi mà cái cắn chéo đã được điều trị rồi, cái cản trở khớp cắn đã được loại bỏ rồi thì sẽ dừng lại đánh giá khớp cắn và làm cái clean check mới, làm luôn. Tức là sau khi mà khớp cắn đã thay đổi thì mình làm luôn cái clean check mới, và lúc đấy mình tiếp tục mình đánh lún sau ạ. Get rid of this because we're not using any elastics at least in the first clean check. Cái clean check đầu tiên thì mình sẽ không dùng chun đâu, thì cô sẽ bỏ hết mấy cái precision cut. And if I'm intruding my molars because I want to get rid of my scissor bite, then I need a good anchor attachment next to, which is the bites. We already have one on the lower for the anterior, so I've just changed that to a good gingival undercut with the intrusion of the upper molars. Tương tự là mình đánh lún răng 16, 17 ấy, thế nên mình cũng sẽ cần có một cái attachment để giúp nhau chặn cái việc đánh lún rất là tốt. Trên răng 2 năm nay cô đã chuyển thành một cái attachment nằm ngang, có cái bề mặt ở phía lợi nó rộng. And I'm doing I'm separating the intrusion. I'm not, because we're missing a 4, I'm going to intrude the 7 first and then the 6, not both together, because there's not enough anchor. Bởi vì là bệnh nhân này không có răng 3 đường, thế nên là cô sẽ phân đoạn cái việc đánh lún của cái cắm răng hàm ra để cho nó tăng hiệu quả, tăng đánh lún răng 6 xong rồi đánh lún răng 7. Okay, so get rid of the crossbite by intrusion and align. Look at the new bite. You need good intrusion mechanics here for the molar intrusion and the anterior intrusion, because we're already missing anchor tooth. So knowledge of attachment, intrusion attachment is really important. Để tóm lại cái ca này của cô, theo cô là mình sẽ điều trị cái cắn chéo, đánh lún và điều trị cắn chéo, sau đó mình đánh giá lại khớp cắn, sau đó thì mình làm tiếp. Excuse me? What? It's supposed to be class on crowding. It's another like a surgery case. Bác sĩ ơi, thằng này can cái ca của mình đâu ạ? Bạn này là bạn nữ 22 tuổi, có hẹp cung hàm trên, I think I saw this yesterday. khớp cắn loại 3, Cô bảo có taxi đấy. cắn chéo hai bên. Kế hoạch điều trị của anh và bạn ấy có Do we have the set? Trên phim thì có xét đúng không? I think it's in the page. No, có trong phim chắc được. Đây không có. What do you Không phải up được xét mà. And she's going to be overseas or something, is that right? Is this the Yes. one that's going to be in Canada or somewhere? Yeah. So this is the one where you let the overseas doctor treat it? Really? What are the treatment goals here? I mean, what does everyone think about the treatment plan here? Cái mục tiêu điều trị của cái ca này là nào? Và các bác sĩ thử thảo luận xem, các bác sĩ cái ca này thì mình sẽ điều trị như thế nào? Có phim không á? Có phim Vano này. Tại vì xét này. She looks skeletal class 3, looks like there's a mandibular asymmetry. Vậy thì khớp cắn loại 3 mà có vẻ như là có cái sự bất cân xứng của hàm dưới. Và hàm dưới phải có xoay và xoay sang bên phải. Mandibular rotate to the right. Vâng. Có phải ca này là Chụp phim. Vâng, nhưng mà không phải do cái đấy mà mặt bạn bị lệch. Tức là không phải do cái đấy mà bị cắn chéo là do cái hàm trên bị hẹp, hàm dưới nó rộng quá, cắn sang một bên để tìm cái điểm chạm. Thì mục tiêu điều trị là để điều trị hết khớp cắn loại 3, đưa điều trị về chức năng, đưa về What do you think about the upper arch to the lower arch? The upper is short forward back and it's short widthways, right? And we were talking about, can we compensate or camouflage? But already look at the upper arch form. Already it looks like the upper molars are like this. So by the time you try and expand even more the upper,
it's not going to happen, right? Plus there's no bone there. So unless it was surgical expansion, not going to happen. So just looking at this, I think mandibular shift, number one, or true skeletal asymmetry, which means surgery, and or extraction in the lower. There's no other way to get this back. There's not enough crowding in the upper to go around the whole lower. So you have to reduce the lower. What does anyone else think? Treatment plan? Again, this is a treatment planning thing. It's not Invisalign. Em xin phép được dịch qua cái ý của cô. Cái thứ nhất là cô nói là đối với cái hàm trên thì mình không thể nào điều trị bù trừ được nữa, mình không thể bù trừ được cái khớp cắn lại ba này nữa, bởi vì là cung hàm rất là rộng rồi, mình cũng không thể nong ra để cho nó ra ngoài được cái hàm, mình không thể bù trừ được cái cắn chéo ấy, mình không thể nong ra được nữa, và nói chung cái hàm trên gần như mình không thể làm được cái gì nữa. Và cái ca này thì theo cô có một cái sự trượt của hàm dưới và có sự bất cân xứng của xương. Nói chung là một ca phẫu thuật. Nói chung là một ca muốn lắc taxi. Chị ơi, em muốn hỏi là ca này thì có nhất thiết là phải phẫu thuật không, nếu mà em sẽ nhổ 2 răng 4 dưới. See, it doesn't even like you clench it. So it's too hard, too hard. Mình cũng không thích khi thích được luôn. Có nó không mở luôn. Cô sang Việt Nam rồi 30 năm kinh nghiệm. Trường bác sĩ đạo. Mình hàm trên thế rồi không nong nữa đâu. Không được đâu. Có từng sừng xương và răng như thế nó quá đủ. Lệch chuyển sang bên phải. Sorry, Thì it's not ông đơn opening. giản hóa vấn đề, ông làm Invisalign thì làm đều lắm thôi. From what I see here, can anyone who's a very experienced orthodontist here, what treatment plans would you suggest? Come on, we need to help this doctor here. Just Có bác sĩ 2 minutes. chuyên chỉ Many thanks. 2 minutes, because this is not Invisalign. bác sĩ nào chỉ nha có cái ý tưởng nào để hỗ trợ cho bạn, cho bác sĩ không ạ? Mình cứ nói cái ý tưởng của mình. Có cái ý tưởng, có gợi ý, có đề xuất, có góp ý gì ạ? Cứu cô gái này. Chỉ định nhổ 2 răng 4 dưới, mình điều trị về khớp cắn vành 1 răng phía trước. The doctor think that the plan could be extract to lower first premolar. Yeah, that was my plan. That's what I told you yesterday. Good. So then you need to think about the extraction mechanics, but in the lower arch, right? So you want to keep the roots of the lower teeth behind, just like in the upper when we showed the diagram of upper extraction. Keep the roots of the lower behind, power ridge. Distal root tip on the canines, 3 to 4 degrees as they're coming back, because you want the canine roots back. Pretty much maximum anchorage on the lower. Because it's the force, you probably don't really need to control so much the lower. Constrict a little bit the lower arch, the lower molar. Any upper expansion with 4 degrees buccal root torque and a big expansion on the molars. And class 3 elastics, ready for class 3 elastics. But that's what I'm Tức là cái kế hoạch có thể là mình sẽ nhổ 2 cái răng bốn dưới và mình sẽ có tất cả các biện pháp mà để hỗ trợ nhổ răng như ban nãy cô nói, tạo một cái tip 3-4 độ chân răng, khỏi nhổ răng, này chóp các thứ như là cái ca ban nãy cô hướng dẫn. Và đối với cái hàm trên thì là mình sẽ có thể mình đong một chút, nhưng mà khi mình đong thì mình tạo khoảng độ 4 độ Make sure your upper midline is good in the clean shape. bên trong. Your upper midline, make sure that's on with the face. Để đảm bảo rằng là I think that's everything from Is it? Yeah, I have. Is it? Thua rồi. Gì đấy? Này nó không tao đấy. Có thế.
Cho bằng đây. Để cho đây. Mày đứng sau dưới người mày dưới nữa. Đây là phần này là phần điểm. Nhưng mà mình vẫn ngồi bên IMG này bên mình nói giờ nó dư ra tí. So you can put an attachment there. Cái câu này thì sau vậy. Thì có một cái cách mà mình có thể mở khớp, mình có thể nâng khớp, đó là mình đặt cái attachment lên mặt nhai của tháng 6 tháng 7 ạ. Nhưng mình không bon, mình chỉ đặt cái attachment, mình yêu cầu cái bên nào đặt attachment lên mặt nhai. Mình muốn nâng khớp hàm trên thì mình đặt hàm trên, mình muốn nâng khớp hàm dưới thì đặt hàm dưới ở cả hai bên ạ. Okay. Thì mình đã giải quyết được gần như hết tất cả các cái ca rồi. Có một số các cái ca nhổ răng giống nhau thì cô đã chọn cái ca tiêu biểu nhất ấy, để cô giải thích cho các bác sĩ. Những cái ca nhổ răng khác thì cái cơ chế nó cũng sẽ tương tự thôi ạ. So, any other general questions? We've got a couple of minutes just for general questions before we summarize and have our big celebration with our photograph